Vấn đề quốc tế. Câu chuyện quốc tế hôm nay là chủ đề về việc là quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Iraq. Và trước tiên là một số thông tin quốc tế đáng chú ý. Quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Nga lại leo thang lên một nấc thang mới căng thẳng hơn khi hôm qua Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu đại sứ Nga tại thủ đô Ankara yêu cầu giải thích việc một lính hải quân Nga cầm một tên lửa vác vai đứng trên một tàu quân sự của Nga khi đi qua eo biển Bosporus ở Istanbul để vào Địa Trung Hải. Theo Thổ Nhĩ Kỳ, đây là một hành động khiêu khích, cố tình làm gia tăng căng thẳng của Nga. Hôm qua tại một bến xe buýt tại trung tâm thủ đô Moscow của Nga xảy ra một vụ nổ do thiết bị tự chế khiến 3 người bị thương nhẹ. Thiết bị nổ này đã được để ném ra từ một tòa nhà cao tầng hoặc là một chiếc ô tô chạy ngang qua. Sở Nội vụ Moscow đã khởi tố vụ án hình sự liên quan tới vụ nổ và áp dụng mọi biện pháp cần thiết để truy tìm và bắt giữ thủ phạm. Một chiếc máy bay chở khách Airbus A321 của hãng hàng không Đức Condor từ Berlin đi khu nghỉ mát Hurghada của Ai Cập đã phải chuyển hướng và hạ cánh khẩn cấp xuống một sân bay của Hungary do nghi ngờ có bom. Cảnh sát chống khủng bố Hungary đã lục soát chiếc máy bay nhưng không tìm thấy bất kỳ vật liệu nổ nào trên bom. Toàn bộ 133 hành khách và phi hành đoàn gồm 7 người đã chuyển sang một chiếc máy bay khác để tiếp tục cuộc hành trình. Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã lần đầu tiên nâng mức cảnh báo ô nhiễm không khí từ màu cam lên màu đỏ, mức nghiêm trọng nhất. Mức cảnh báo này sẽ được áp dụng từ 7 giờ sáng nay đến 12 giờ trưa ngày 10 tháng 12 tới. Tại lễ phát động kêu gọi viện trợ hàng năm, người đứng đầu bộ phận viện trợ nhân đạo của Liên Hợp Quốc, Stephen O'Brien nhấn mạnh, năm nay là năm có số lượng người bị ảnh hưởng bởi các cuộc xung đột thiên tai tăng mạnh, khi có tới 125 triệu người trên thế giới đang cần các khoản viện trợ. Lời kêu gọi đóng góp của Liên Hợp Quốc là nhằm huy động số tiền kỷ lục hơn 20 tỷ đô la để cung cấp viện trợ cho hàng chục triệu người bị ảnh hưởng bởi xung đột và thiên tai trên khắp thế giới. Thưa quý vị, thưa các bạn, sau vụ bắn rơi máy bay Nga hồi cuối tháng trước, mấy ngày qua, Thổ Nhĩ Kỳ lại đang gây bão tại khu vực Trung Đông, với động thái mới nhất là triển khai 150 binh sĩ đến khu vực Basinka gần thành phố Mosul phía bắc Iraq. Ngay lập tức thì phía Iraq đã phản đối mạnh mẽ và khẳng định đây là một sự vi phạm nghiêm trọng chủ quyền của nước này. Những diễn biến này không chỉ khiến quan hệ Thổ Nhĩ Kỳ-Iraq leo thang căng thẳng mà còn cho thấy sự lúng túng của chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ trong việc xử lý các vấn đề tại Trung Đông hiện nay. Để có những thông tin cụ thể, chúng tôi có cuộc trao đổi với biên tập viên Phương Hoa. Mời quý vị và các bạn cùng nghe. Thưa biên tập viên Phương Hoa, chị có thể cập nhật thông tin liên quan đến căng thẳng mới giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Iraq những ngày qua như thế nào? Vâng, sau khi khoảng 150 binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ được 25 xe tăng hộ tống tới thị trấn Basika của Mosul bằng đường bộ, mặc dù được thông báo là để thay thế lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ đã được điều tới đây hơn 2 năm trước với mục đích là huấn luyện quân sự cho lực lượng vũ trang người quốc ở Iraq chống lại phiến quân khủng bố. Thế nhưng mà phía Iraq đã có những cái phản ứng rất là mạnh mẽ. Theo đó thì Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi đã kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ ngay lập tức phải rút quân khỏi lãnh thổ Iraq, đồng thời nhấn mạnh đây là một cái sự vi phạm nghiêm trọng chủ quyền của nước này. Đáp lại những cái tuyên bố cứng rắn từ phía Iraq thì Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Ahmet Davutoglu cho rằng là việc triển khai quân này chỉ là một hoạt động bình thường và là sự tăng cường lực lượng nhằm đối phó với những nguy cơ về an ninh. Và chỉ đến khi chính quyền Iraq cảnh báo là sẽ đưa vấn đề này lên Liên Hợp Quốc và có thể nhờ tới sự can thiệp quân sự trực tiếp của Nga để đối phó với hành động xâm phạm chủ quyền của Thổ Nhĩ Kỳ, thì chính quyền Ankara mới đưa ra cái tuyên bố là ngừng đưa quân tới Iraq. Tuy nhiên trong thông báo của mình thì Thổ Nhĩ Kỳ lại không hề đề cập đến nội dung chính, đó là việc rút quân khỏi Iraq như chính quyền Baghdad đã yêu cầu. Vì thế có thể nói căng thẳng giữa hai bên cho đến thời điểm này vẫn chưa thể giảm nhiệt. Có lẽ là chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ biết rằng Iraq sẽ có những cái phản ứng gay gắt khi nước này đưa binh sĩ sang Iraq. Vậy chị có thể lý giải tại sao Thổ Nhĩ Kỳ lại có động thái gây bão này? Vâng, chắc chắn là Thổ Nhĩ Kỳ đã có những cái tính toán thiệt hơn trước khi tiến hành động thái đưa quân vào Iraq vừa qua. Trước hết bắt nguồn từ việc Thổ Nhĩ Kỳ có đa số dân theo dòng Hồi giáo Sunni và có quan hệ mật thiết với lực lượng người quốc ở Iraq do chính trị gia Masoud Barzani lãnh đạo. Tất nhiên vì thế cho nên là chính quyền Ankara không có quan hệ mặn mà với chính quyền trung ương do người Shia nắm quyền kiểm soát ở thủ đô Baghdad.
Vì thế, một mục tiêu mà Thổ Nhĩ Kỳ nhắm tới được cho là để gây chia rẽ bất ổn tại Iraq, đồng thời khoét sâu cái mâu thuẫn và xa cách giữa cộng đồng người quốc tự trị ở Iraq với chính quyền trung ương của nước này. Các chuyên gia nhận định là động thái này còn thể hiện rõ cái tham vọng sáp nhập phần lãnh thổ do người quốc kiểm soát ở Iraq vào Thổ Nhĩ Kỳ. Và không chỉ vậy, thông qua động thái này thì Thổ Nhĩ Kỳ còn muốn ngăn ngừa cái lực lượng người quốc ở Iraq đi theo đảng PKK, vốn là cái lực lượng chính trị đòi độc lập cho người quốc ở khu vực biên giới và bị Thổ Nhĩ Kỳ liệt vào danh sách khủng bố. Một mục đích nữa phải kể đến đó là Thổ Nhĩ Kỳ muốn thông qua động thái này để gửi thông điệp đến Nga, quốc gia đang có những cái bất đồng sâu sắc với nước này sau vụ bắn rơi máy bay Nga hồi tháng trước. Và Nga thì lại đang có quan hệ ngày càng chặt chẽ với Iraq. Có lẽ Thổ Nhĩ Kỳ bực bội còn là do mặc dù là một đồng minh của Mỹ, thế nhưng mà gần đây Iraq lại bày tỏ sự ủng hộ đối với chiến dịch quân sự chống IS của Nga ở Syria. Bởi thế nếu mà động thái đưa quân đến Iraq mà êm xuôi và có kết quả thì sẽ vừa gửi được thông điệp đến Nga, cũng có thể gia tăng được vị thế cho Thổ Nhĩ Kỳ ở trong khu vực Trung Đông. Vậy theo quan sát của chị thì những tính toán của Thổ Nhĩ Kỳ đến nay đã đạt được chưa và nó sẽ tác động ra sao đến cái bối cảnh khu vực của Trung Đông hiện nay? Vâng, cần phải nhắc tới một cái thông tin đáng chú ý, đó là Thổ Nhĩ Kỳ hiện có khoảng 1.200 lính bộ binh, 500 lính bộ binh cơ giới với nhiều xe tăng, xe bọc thép và pháo ở khu vực Bamani gần thành phố Mosul của Iraq. Và từ cuối năm 2014 thì Thổ Nhĩ Kỳ còn mở trại huấn luyện Basika ở ngoại ô Mosul cho lực lượng người quốc, đồng thời mở thêm 2 căn cứ nữa ở Soran và Kuala Cholan thuộc khu tự trị người quốc ở miền Bắc Iraq. Đây là những cái thông tin được đưa ra trong thông báo hôm thứ Bảy vừa qua của phát ngôn viên của chính quyền lực lượng người quốc Sefen Dizei trên trang web của lực lượng này. Và với những cái thông tin như vậy, dường như thời gian qua Thổ Nhĩ Kỳ đã không vấp phải sự phản đối nào của Iraq khi mà đưa hàng nghìn binh sĩ xâm nhập sâu vào lãnh thổ của nước này. Thế nhưng dấn thêm một bước nữa với Thổ Nhĩ Kỳ tưởng rằng là sẽ tiếp đà thuận lợi. Thế nhưng theo giới quan sát, động thái đưa thêm quân vào Iraq của Thổ Nhĩ Kỳ lần này lại được cho là một bước đi sai lầm trong bối cảnh căng thẳng với Nga liên quan đến vụ bắn hạ chiến đấu cơ Su-24 vừa qua vẫn chưa được giải quyết. Thứ nhất, rõ ràng là việc đơn phương triển khai quân đến Mosul khi mà chưa được sự cho phép của chính quyền Iraq, đó là một sự vi phạm chủ quyền. Vừa không khiến Thổ Nhĩ Kỳ chủ động thêm mà có thể khiến nước này nhận thêm những cái chỉ trích và đòn trả đũa vào lúc này. Không chỉ bị Iraq chỉ trích về việc xâm phạm lãnh thổ trái phép, Thổ Nhĩ Kỳ vừa qua còn bị Iran tuyên bố là sẵn sàng đưa ra các bằng chứng, chứng minh là Thổ Nhĩ Kỳ có dính dáng đến việc buôn bán dầu lậu với tổ chức nhà nước Hồi giáo IS. Tiếp đó thì giới quan sát cho rằng là trong trường hợp Iraq tức giận mà vời đến đối tác mới là Nga thì Thổ Nhĩ Kỳ chắc chắn sẽ lâm vào bước đường cùng. Và với những cái kịch bản như vậy, không những không thể tăng cường được vị thế và tiếng nói trong khu vực Trung Đông, mà có thể nói là ngược lại, chính quyền Ankara đang chứng minh một cái thực tế ngược lại, đó là một Thổ Nhĩ Kỳ ngày càng liều lĩnh bất chấp dư luận và chỉ nhắm tới những cái lợi ích cục bộ mà thôi. Vì thế, lộ trình tiến tới vị trí dẫn dắt khu vực Trung Đông của Thổ Nhĩ Kỳ có lẽ sẽ còn gặp thêm rất là nhiều khó khăn thời gian tới đây. Xin cảm ơn chị về những thông tin và phân tích vừa rồi.